Một ngày tỉnh thức nhân gian, hơn nghìn năm sống mơ màng mộng say. Xoay mình chắp lại đôi tay, vạn duyên buông xuống, từ nay đã về. Nửa đời về sau, hãy học được cách trầm tĩnh. Có đôi khi bị người khác hiểu lầm, ta đừng tranh luận. Trong cuộc sống có rất nhiều chuyện đúng sai khó có thể nói rõ ràng, thậm chí căn bản là không có hoàn toàn đúng hay hoàn toàn sai. Nửa đời về sau, hãy đừng cảm thấy hối hận. Cuộc đời là một con đường dài với vô số ngã rẽ, và ta luôn phải lựa chọn không ngừng. Không có cơ hội nào lặp lại. Lựa chọn rồi thì đừng hối hận. Nửa đời về sau, hãy giữ gìn sự đơn thuần. Suy nghĩ quá nhiều chỉ khiến cho cuộc sống thêm phức tạp. Sống đơn thuần thật ra chính là một ân huệ mà trời cao ban cho chúng ta. Nửa đời về sau, đôi lúc hãy ngờ nghệch một chút. Có những chuyện cần hờ hững thì hờ hững. Điều gì không làm rõ được thì không cần làm rõ. Người nào cần lướt qua thì cứ lướt qua. Nếu chỉ biết nhớ không biết quên, chỉ biết tính toán mà không biết cho qua, chỉ biết khôn khéo mà lại không biết vụng về, thì cuộc sống của chúng ta sẽ luôn nặng nề, phiền não. Nửa đời về sau, hãy thường xuyên chúc phúc cho người khác. Chúng ta đối đãi với người khác thế nào, họ cũng sẽ đối đãi với ta như vậy. Hãy thường xuyên chúc phúc cho bạn bè, con cháu của mình, thậm chí với cả người xa lạ. Ta cũng đừng tiếc một lời chúc phúc. Khi bạn làm cho người khác vui vẻ, bạn sẽ nhận ra rằng mình còn được dâng lên trong lòng dào dạt những niềm vui. Nửa đời về sau, học cách sống tùy duyên. Người biết sống thường để mọi thứ tùy duyên. Cái gì của mình thì nó sẽ thuộc về mình, còn cái gì không phải thì nó mãi mãi sẽ không bao giờ thuộc về mình. Bạn có thể cố gắng theo đuổi những điều mình muốn, nhưng có lúc bạn phải biết buông bỏ nếu mọi chuyện đã quá giới hạn. Cứ nắm giữ chỉ làm bạn đau khổ rồi vấn vương. Muộn phiền sẽ là điều không thể né tránh. Người xem trọng danh tiếng, thể diện, sĩ diện của bản thân thì sẽ bực tức oán hận khi bị ai đó hạ nhục, coi thường. Người xem trọng gia tài, lợi lộc thì sẽ đau như cắt từng khúc ruột, tranh đấu mãi khiến thân thể hao mòn khi bị mất tiền của. Người xem trọng sắc đẹp thì ắt sinh lo buồn, ủ rũ khi nhan sắc tàn phai theo năm tháng. Người xem trọng tình cảm nam nữ thì không tránh khỏi thất tình khi bị người yêu hờ hững, phản bội. Người xem trọng và sống lụy tình cảm thân quyến thì như ngọn cỏ trước gió, không gượng dậy nổi khi người thân gặp chuyện không hay. Người có đời sống tâm linh và đạo đức thì không hốt hoảng khi mất tiền của, vì xét cho cùng, chúng chỉ là phương tiện, mà phương tiện thì có thể dễ dàng tìm lại được, và dẫu có mất đi thì không hao tổn đến đức hạnh của mình. Người đó cũng không bực tức khi bị sỉ nhục, không thất vọng khi bị lạnh nhạt, không bất an khi gia đình có chuyện chẳng hay. Người đó không lo buồn theo năm tháng, vì hiểu rõ rằng sỉ nhục, lạnh nhạt, hoạn nạn và tuổi già là những thứ nằm ngoài sự kiểm soát của mình, không thể tác động đến đời sống tâm linh và đạo đức của mình. Người đó sẽ chấp nhận tất cả những thăng trầm, thịnh suy của đời sống, vì cuộc đời xưa nay vốn thế. Người đó sẽ cảm ơn khi bị người khác bôi nhọ, vì đó là cơ hội tốt để tu dưỡng đức hạnh. Một người sống bình an giữa những biến động, được mất vô thường, chẳng phải là người có nội tâm vững chãi và hạnh phúc hay sao?
Mỗi ngày ta nên học cách quên đi những chuyện làm mình không vui, học cách rời xa những rủ rê làm cho mình trở nên hèn mọn. Ai rồi cũng phải tự mình vượt qua một khoảng thời gian không có ai giúp đỡ, không người ủng hộ hay ân cần hỏi han. Nhưng chỉ có như vậy, người ta mới có thể kiên cường vượt qua giông tố. Trên đời vốn không có chuyện bất bình, mà chỉ có cái tâm bất bình. Đừng trách móc oán hận, mà hãy thản nhiên với hết thảy, xem mọi chuyện như khói mây. Rồi bạn sẽ nhận ra rằng đời người rốt cuộc rồi cũng như một cơn gió thoảng, khởi lên rồi tan biến, đến rồi đi, sinh ra từ cát bụi, rồi cuối cùng lại hòa mình vào cát bụi. Tình cảm giống như một cơn mưa, mưa xuống rồi cũng khô đi. Bạn bè chính như một tầng mây, tụ hội rồi lại tan đi mất. Buồn khổ chính là một vò rượu, uống say rồi cũng tỉnh. Thành công nhiều mới biết được sự đáng quý của dũng tâm. Thất bại nhiều mới biết sự đáng quý của kinh nghiệm. Mâu thuẫn nhiều mới biết sự đáng quý của bao dung. Trái tai gai mắt nhiều mới biết sự đáng quý của lòng độ lượng. Gặp gỡ nhiều hạng người mới biết sự đáng quý của tình bạn. Va vấp nhiều mới biết được sự đáng quý của khiêm cung. Dối gian nhiều mới biết sự đáng quý của chân thành. Danh lợi nhiều mới biết sự đáng quý của xem nhẹ. Xã giao nhiều mới biết sự đáng quý của thanh tịnh. Ràng buộc nhiều mới biết sự đáng quý của tự do. Khổ đau nhiều mới biết sự đáng quý của an vui giải thoát. Chỉ cần vẫn có ngày mai thì mọi thứ vẫn là có thể. Kiếp người có bao lâu, ta hãy tạ ơn vì mình đang được sống, đang được cảm nhận những hoa thơm trái ngọt của cuộc đời này. Đau thương mới gọi là tình, khổ ưu mới gọi nhân sinh kiếp người. Đổi thay mới gọi cuộc đời, khóc cười mới gọi luân hồi nhục vinh. Chỉ vì là phận chúng sinh, còn ôm giấc mộng vô minh ngủ dài. Nhọc nhằn mới gọi trần ai, thú đau thương hẹn lai rai với sầu. Không ưng phủi áo qua cầu, chưa cam thì khổ chớ hầu bỏ tha. Hiểu chăng đây cõi ta bà, khổ đau hạnh phúc vốn là bạn thân. Ngày nào về lại nguồn chân, mới mong giả biệt gian truân cuộc đời. Thì thôi chấp nhận mỉm cười, bao dung tâm lượng cho đời rộng thêm. Ngồi yên giữa cuộc lênh đênh, biết đâu vượt thoát hai bên vui buồn. Để lòng ngát một làn hương, từ miền cố quần chân thường thoảng qua. Không kể bạn đã gặp phải ai, người đó đều sẽ phải xuất hiện trong cuộc đời của bạn. Mọi chuyện tuyệt đối không hề ngẫu nhiên. Người đó đến và sẽ mang cho bạn một bài học, một cảm nhận, một dấu ấn. Thuyền đến đầu cầu ắt sẽ thẳng. Người khi đến đường cùng tự khắc sẽ có một lối đi mở ra. Cũng như vậy, bất kể phải đi đến đâu thì đó cũng chính là nơi ta cần phải tới. Vậy hãy trải nghiệm những gì cần phải trải nghiệm, hãy gặp những người nên gặp. Cây tùng, cây bách, chốn thâm u, nào cần người thăm hỏi, mà quanh năm vẫn tươi xanh màu lá. Cây mai giữa sương tuyết, gió rét, không cần bè bạn, vẫn đơm hoa đúng dịp xuân về. Mọi thứ đến với mỗi người đều có ý nghĩa riêng, đều là món quà cho sự trưởng thành và hoàn thiện. Thế nên, hãy đón nhận tất cả với lòng biết ơn và trân trọng. Và rồi, hãy sử dụng sức mạnh chuyển hóa bản thân để nghiền nát toàn bộ rác rưởi trở thành dưỡng chất nuôi cây, để cây ra hoa thơm trái ngọt. Sau đó,
bạn hãy tự mình nếm lấy vị ngọt của niềm hạnh phúc vui sướng rộn ràng trong lòng. Cuộc đời gặp gỡ hay ly tan đều là nhân duyên. Thuận theo đó mà được yên ổn chính là điều tốt đẹp nhất. Cuộc sống của mỗi con người cũng giống như một cuốn sách vậy. Có trang buồn, có trang vui, có trang đau khổ, có trang hạnh phúc. Bạn hãy mạnh mẽ lên, mỗi ngày lật một trang. Nếu trang nào cũng giống nhau thì cuốn sách chẳng có gì thú vị cả. Phải có trang này, trang kia thì cung bậc cảm xúc của ta mới phát huy được hết khả năng của nó. Trải qua đau khổ, ta sẽ biết trân trọng hạnh phúc hơn. Để không uổng công đến đây một đời, hãy làm việc thiện và yêu thích những gì lành thiện. Vì điều thiện luôn mang lại hạnh phúc cho chính bạn. Con người thông thường khi sắp chạm tới hạnh phúc thì hân hoan phấn khởi, nhưng đạt được rồi thì lại lo lắng bất an. Cuộc đời không có gì là tuyệt đối, mà luôn có sự bù trừ. Nếu bạn có được càng nhiều thì trách nhiệm kèm theo sẽ càng lớn. Đời người như mặt trời, có lúc rất sáng, đôi khi lại tối đen. Nhân sinh rốt cuộc chỉ có 2,5 phút thời gian. 1 phút để mỉm cười, 1 phút để thở dài, và nửa phút để thương yêu. Đời người không dài không ngắn, đáng trân trọng thì nên giữ gìn, cần bỏ đi thì hãy buông tay. Có một số người ta quên không được là do không nợ. Một số khác ta nhất định phải quên đi vì không đáng nhớ. Đừng quá tin tưởng vào mắt mình, vì có khi những gì bạn nhìn thấy là những điều đang mong muốn, còn những thứ không thích đã bị bạn lướt qua. Chúng ta đều nghĩ rằng mình làm chủ cuộc đời này, mà quên mất cuộc sống vốn phải cần rất nhiều người phối hợp. Bất luận hôm nay gặp bao nhiêu khó khăn, bạn hãy cứ vững tin rằng chỉ có hôm qua là không thể trở lại, còn ngày mai chắc chắn sẽ đến. Không luôn sống hoài niệm về những gì trong quá khứ gọi là buông xả. Không cuồng vọng với những gì còn nằm trong tương lai gọi là an trú. Không vương vấn tâm tư với những người đã rời xa gọi là an nhiên. Không khổ đau với những điều đã nỗ lực mà không đạt thành tựu gọi là tùy duyên. Không quay quắt với những gì chưa có hay không có được gọi là thuần pháp. Không xâm nhập vào đám đông để đánh mất mình gọi là thận trọng. Không quên đời mình đang tồn tại qua từng hơi thở gọi là biết sống. Không thốt ra những lời binh khí miệng lưỡi gọi là ái ngữ. Trước khi quyết định làm điều gì, nhận thấy rằng điều đó sẽ dẫn đến đau khổ cho mình, cho người, ngày đó biết dừng tâm lại gọi là từ bi. Tự lực sống vui. Con người dù lạc quan thế nào cũng có khi phải rơi lệ. Nội tâm dù mạnh mẽ đến đâu cũng sẽ có lúc cảm thấy chông chênh. Chúng ta đều mong ước khi trời mưa có người che dù, gặp oan ức có người an ủi, lúc nguy cấp có ai đó bảo vệ. Nhưng ai nấy cũng đều hiểu rằng đường dù xa đến đâu, bản thân cũng phải tự đi. Việc dù nhiều rối rắm, mình cũng phải tự làm. Niềm đau dù khó tiếp nhận, cũng phải tự mình bước qua. Thế thái thất thường, không thể không tỉnh táo. Lòng người thay đổi, không thể không thích nghi. Hãy học lấy sự trân trọng, nhưng đôi lúc cũng nên biết cách lãng quên. Đối diện với điều khó đối diện, có khi cũng là sự gánh vác.
tiếp nhận những điều khó tiếp nhận sẽ giúp ta trưởng thành hơn. Dù lòng người thường hay yếu đuối, cũng nên cố gắng tập sống thật mạnh mẽ, vì không ai có thể thay thế ta sống trọn cuộc đời này. Thương lấy bản thân, đối xử tốt với mình và sống những ngày tháng đáng tự hào. Giá trị của trắc trở. Quen biết rất nhiều, nhưng thật sự giúp đỡ bạn được mấy người. Không cần biết người thân nhiều hay ít, hãy xem khi bạn gặp khó khăn, có bao nhiêu người nhìn thấy bạn. Những người cùng bạn ăn uống mỗi ngày, khi có việc cũng không chắc sẽ giúp đỡ bạn đâu. Bạn bè cần chất lượng, không quan trọng số lượng. Như khoai tây, dù chất đầy xe, cũng không thể sánh với một viên ngọc sáng. Tôi có một cái bánh, nếu chia bạn phân nửa là tình bạn. Nếu chỉ ăn một miếng rồi nhường hết cho bạn là tình yêu. Nếu dành trọn cho bạn là tình mẹ. Còn như giấu đi rồi nói với bạn rằng mình đang đói là tình đời. Đàn ông nghèo khó một lần sẽ nhìn thấy người thật sự yêu thương mình. Phụ nữ xấu xí một lần mới nhận ra ai là người không bao giờ bỏ rơi bạn. Cuộc đời khốn đốn một lần mới hiểu rõ người hết lòng lo lắng cho ta là ai. Đồng hành là không phải vì giàu có mới đi cùng. Trân trọng là không phải vì xinh đẹp mới quan tâm. Thời gian không thể lưu lại tài sản hay nhan sắc, mà chỉ có thể là sự chân thành. Ngày tháng không thể phát sinh tình cảm hay chân lý, nhưng có thể giúp bạn nhìn thấy được lòng người thật giả. Đi qua những rối rắm cuộc đời. Cuộc sống không phải là chiến trường, nên không cần phải phân định thắng thua. Giữa người với người, nếu cảm thông tăng lên thì hiểu lầm sẽ giảm xuống. Giữa việc với việc, nếu nhường nhịn tăng lên thì đấu tranh sẽ giảm xuống. Có một số việc cần phải nhẫn, có một số người cần phải nhường, không thể tranh giành thấp cao. Không nhất thiết phải cầu xin sự tán đồng và thấu hiểu của ai cả, vì mỗi người đều có quan điểm và cá tính riêng. Chúng ta thường quá xem trọng bản thân, mới có chuyện lo buồn về việc được mất, rồi cho rằng người khác không hiểu mình. Thật ra, làm người cần phải biết xem nhẹ cá nhân, giảm một chút tự ngã và đặt mình vào vị trí người khác để nghĩ, sẽ thấy cuộc đời dễ thương hơn rất nhiều. Cho nên mới nói, càng mở lòng ra thì niềm vui càng lớn, bao dung càng rộng sẽ nhận được càng nhiều. Đừng bàn luận chuyện sau lưng người khác, cũng không cần quá để tâm đến những lời đồn thổi về mình. Vì một người vô dụng thì không có gì để nói, càng xuất sắc sẽ càng bị để ý và bị bình phẩm. Ở đời, nhận lỗi là một dạng thành thật, còn bỏ qua là một kiểu phong độ. Nếu bạn gửi đi thành thật mà không nhận được phong độ, chứng tỏ đối phương có phần tầm thường và thô tục. Miệng lưỡi người khác chúng ta không thể khống chế được. Việc dễ dàng nhất là giữ cho mình một tấm lòng nhẹ nhõm, rồi bước qua những rối rắm cuộc đời. Chiều tàn mới biết mỉm cười, toan cười thì đã ngập trời bóng đêm. Đi rồi mới nhớ gọi tên, người xuôi vào cõi lãng quên mịt mờ. Tỉnh rồi mới ngộ rằng mơ, thế nên sống trọn từng giờ hôm nay. Người không hết dạ lúc này, đời mang hối tiếc, đong đầy vị lai. Con người có thể sống được một ngày, chính là đã có phúc một ngày, cần quý trọng. Đời người ngắn ngủi mấy chục năm, đừng để bản thân mình phải ân hận tiếc nuối. Mặt trời mọc hướng đông, lặn hướng tây, buồn
cũng hết một ngày, mà vui cũng hết một ngày. Không để tâm vào những chuyện vụn vặt, thân tâm đều không thoải mái. Có một số việc nếu biết nhẹ nhàng buông xuống, ta sẽ thấy thoải mái. Có một số người nhớ kỹ, nhớ sâu, chưa hẳn đã là hạnh phúc. Có chút đau khổ, xem nhẹ chúng, rốt cuộc cũng chỉ là giúp ta tôi luyện. Đường đời nhấp nhô, rèn luyện cho bản thân một phần ôn hòa. Mưa gió cuộc đời giúp bản thân giữ được nụ cười tươi. Cuộc sống chính là thông cảm cùng thấu hiểu, mang vui vẻ đặt ở trong lòng, lặng lặng hòa tan, chậm rãi khuếch tán. Các bạn đang nghe trên kênh YouTube Thiện Âm An Lạc. Nhân sinh không có nếu như, chỉ có kết quả. Quá khứ không thể tìm lại, mà nếu có thể trở lại thì nhất định không còn hoàn mỹ. Những thứ thuộc về người khác, bạn không cần hâm mộ, vì chỉ cần cố gắng bạn cũng sẽ đạt được. Những thứ mình có, bạn không cần khoe khoang, vì những thứ đó người khác nỗ lực cũng có thể đạt được. Thêm một chút vui vẻ, bớt một chút ưu phiền. Bất luận giàu hay nghèo, địa vị cao hay thấp, tri thức nông hay sâu, chỉ cần mỗi ngày vui vẻ mỉm cười, mệt mỏi coi như không, thì chính là sống đời của thánh nhân, thông dong tự tại. Như mây trời phiêu lãng, cảm xúc đến rồi đi. Em không là cảm xúc, cớ sao lòng lâm ly. Khi buồn như giọt nắng, mong manh rơi cuối chiều. Buồn đến đi rất vội, sao mang hồn cô liêu. Một người tính khí nóng nảy, miệng mồm độc địa, dù tâm địa tốt đến đâu cũng sẽ khiến người khác e ngại mà lánh xa. Nên dù có đủ lý lẽ, cũng nên nhẹ nhàng một chút. Lý cần thẳng, nhưng khí nên hòa. Một lần tha thứ là một lần tạo phúc. Lòng càng rộng thì phúc sẽ càng lớn. Khi muốn phê bình người khác, trước nên xét lại mình đã hoàn thiện hay còn lỗi lầm nào không, rồi hãy nói. Gặp việc, nói nhiều không bằng nói ít không bằng nói đúng lúc. Đừng quá khắt khe với người lầm lỡ, nhưng hãy tránh xa những kẻ không chịu chấp nhận và sửa đổi sai lầm. Đừng ngại việc nhiều, chỉ e nhiều chuyện. Bận rộn sẽ tránh được thị phi, còn quá rảnh rỗi sẽ không có niềm vui ý nghĩa. Không sợ bị người đâm sau lưng, chỉ lo khi quay đầu lại nhìn thấy kẻ mình từng đối xử bằng cả tấm chân tình. Không ngại trải lòng với bè bạn, chỉ e vừa quay lưng đi liền bị biến thành chuyện cười trong cuộc hàn huyên của kẻ khác. Bạn cho rằng hành vi cao nhất của giao tiếp là gì? Chính là đối với người dù gần gũi, thân thiết nhất, vẫn giữ thái độ tôn trọng và kiên nhẫn. Biết cách hóa giải muộn phiền là trí tuệ, có thể chia sẻ thương yêu chính là hạnh phúc. Chỉ cần nhớ rằng sáng nhất là mặt trời, có ơn lớn nhất là cha mẹ. Quân tử thì rộng lượng, tiểu nhân thường hay tính toán. Bạn sẽ có cách ứng xử phù hợp trong cuộc đời. Thôi kệ buồn chi những tiếng đời, chỉ là âm điệu thoáng đầu môi. Nghe khen càng thích, chê càng khổ, thế sự muôn trùng vẫn cứ trôi. Thôi kệ sầu chi chuyện được thua, tuồng đời tăng giáng lúc tôi vua. Ai khôn mà chẳng dăm lần dài, rồi cũng phù vân ngọn gió đùa. Muôn sự trên đời do nghiệp duyên, hiểu ra thanh thoát mọi ưu phiền.
Trong mơ ai biết đời hư ảo, thả mồi bắt bóng tự trung chuyên. Thôi kệ, thôi đừng trách thế nhân, đừng nhìn lỗi họ để bâng khuâng. Nhân tình thế thái xưa nay vậy, thánh thiện thì ai ở dưới trần. Thôi kệ, chi rồi cũng sẽ qua, giận hờn tham oán nặng riêng ta. Gỡ cặp kính màu cho bớt khổ, mắt nhậm trong đời vạn đốm hoa. Sống giữa nhân hoàng mấy chục năm, nói năng thì dễ, khó là câm. Đời trôi ta nhọc vì ôm giữ, vui buồn sướng khổ tại nơi tâm. Nổi giận là bản năng, làm chủ được cảm xúc là bản lĩnh. Nếu bạn không làm chủ được cảm xúc của mình, bạn sẽ trở thành nô lệ của cảm xúc. Cái gì cũng nói toạc ra, cái gì cũng bộc phát hết, không phải là thẳng tính, mà là chưa bao giờ học cách cân nhắc trước khi phát ngôn. Sai lầm lớn nhất của chúng ta chính là lưu lại tất cả những tật xấu, những cảm xúc tiêu cực nhất cho những người thân yêu nhất. Đừng để những cảm xúc tiêu cực hiển hiện trên khuôn mặt, vì đó là một loại biểu tình khiến người khác chán ghét bạn. Nếu ngay cả cảm xúc của bản thân mà còn không khống chế được, thì dù cho bạn có cả thế giới, sớm hay muộn, bạn cũng sẽ phá hủy tất cả. Bạn có thể sẽ không bao giờ biết được những lúc bạn không khống chế được tâm trạng của bạn. Bạn đã nói ra những lời nói làm tổn thương người khác nhiều như thế nào. Một lời hay có thể sưởi ấm cả mùa đông. Một câu không hay có thể làm rét lạnh cả tháng 6. Bạn sẽ không biết được một lời buột miệng lúc nóng giận của mình có thể tổn thương người khác như thế nào, kể cả đó là những người thân thiết nhất. Càng trưởng thành, càng phải học được cách bao dung, học được cách khống chế cảm xúc. Đừng để những xúc động nhất thời khiến bạn vụt mất người bạn yêu thương nhất. Người sửa được tính cách của bạn là người bạn yêu. Người chịu được tính cách của bạn là người yêu bạn. Các bạn đang nghe trên kênh YouTube Thiện Âm An Lạc. Tôi đã được học rằng thỉnh thoảng ta có quyền được giận dữ, nhưng không có nghĩa là có quyền được độc ác. Tôi đã được học rằng nếu bạn không làm chủ cảm xúc của mình, thì nó sẽ điều khiển bạn. Tôi đã được học rằng để xây dựng lòng tin phải mất đến hàng năm, nhưng chỉ cần vài giây để hủy hoại nó. Tôi đã được học rằng bạn không thể làm mọi người yêu bạn. Tất cả những điều mà bạn có thể làm là trở thành một người mà người khác có thể yêu được. Phần còn lại là tùy thuộc vào người kia. Tôi đã được học rằng đừng bao giờ đếm những thứ bạn có được trong cuộc sống, mà hãy đếm bạn có được bao nhiêu người bạn trong cuộc sống. Tôi đã được học rằng tình bạn thật sự sẽ vẫn tiếp tục phát triển bất chấp khoảng cách. Tình yêu thật sự cũng như vậy. Tôi đã được học rằng muốn sống hạnh phúc thì hãy tha thứ. Biết cách tha thứ cho người khác thôi vẫn là chưa đủ. Bạn cần biết cả cách tha thứ cho bản thân. Trong các điều trên, điều đầu tiên là điều mà tôi tâm đắc nhất. Thỉnh thoảng ta có quyền được giận dữ, nhưng điều đó không có nghĩa là ta có quyền được độc ác. Nhiều khi trong cuộc sống, tôi bị người khác làm cho bực tức. Đã không ít lần tôi định tìm cách trả đũa cho bỏ tức, nhưng thật ra làm thế chỉ khiến tôi thêm xấu xa mà thôi. Cái gì cho qua được cứ cho qua, giận rồi cũng nguôi. Mối quan hệ thâm tình và sự thanh thản trong tâm hồn mình mới là những điều quan trọng. Trước khi định nói điều gì, ta nên học hành nhu mì lắng nghe. Trước khi chỉ trích cười chê, ta nên nhìn lại tự phê phán mình. Ta chọn chân thành và nói lời thẳng thắn, vì ta hiểu rằng những lời nói dối trá
trái với lương tâm, chỉ dùng để tạm thời đối phó tình huống. Chỉ có sự đối đãi thật lòng và những lời nói chân tình mới thật sự giải quyết tận gốc vấn đề và không để lại hậu họa. Ta trân trọng nghĩa tình không phải vì ta quỵ lụy, mà vì không nhất thiết phải vứt bỏ khoảng thời gian tốt đẹp giữa chúng ta. Ta chọn làm người lương thiện không có nghĩa ta mềm yếu, mà vì ta hiểu rằng lương thiện là bản tính nguyên sơ của con người. Nhân chi sơ, tính bổn thiện. Làm người không nên chọn con đường trở thành kẻ ác. Người ác tất sẽ có báo ứng. Ta chọn khờ khạo không phải vì ta khờ khạo thật, mà vì ta hiểu rằng khi đối diện với hiểu lầm, oan ức, bất công thì không nên so đo tính toán quá, cứ nở nụ cười mà lặng nhìn thế thái nhân tình. Đôi khi giả ngốc không phải là ngốc thật, mà chỉ là muốn trao cho đối phương thêm một cơ hội. Ta chọn nhường nhìn không có nghĩa ta thụt lùi, mà vì ta hiểu rằng một sự nhìn chính sự lành. Nhìn một chút thì sóng yên biển lặng, lùi một chút thì thấy biển rộng trời cao. Ta chọn tha thứ không phải vì ta nhu nhược, mà vì ta hiểu rằng tha thứ là một trong những đức tính tốt đẹp nhất trên đời, không bao giờ là sai cả. Ta lựa chọn tha thứ còn một nguyên nhân khác, không phải vì ta không giữ vững lập trường, mà bởi vì ta hiểu rằng mọi chuyện không nên làm cho tuyệt tận. Cuộc đời vốn dĩ có nhiều điều dù ta có muốn hay không, chúng vẫn tồn tại. Tuy nhiên, khi đối diện với cuộc đời, thì thái độ sống của mình như thế nào mới là điều quan trọng nhất. Cuộc đời ni ngắn lắm, đừng bận lời thị phi. Thấy điều chi có ích, lặng lẽ làm rồi đi. Ai gieo mầm san sẻ, gặt hái về yêu thương. Người gieo nhân ích kỷ, quả chín buồn cô đơn. Cứ ôm hoài sầu hận, chỉ khiến mình ta đau. Người vẫn cười hể hả, còn ta tóc bạc màu. Lá thời gian rớt vội, tháng ngày như bóng mây. Trách chi ai lầm lỗi, phiền chi đời đổi thay. Cuộc đời ni buồn lắm, đừng tiết kiệm nụ cười. Sống từ hòa cởi mở, đón thanh bình muôn nơi. Cuộc đời này đẹp lắm, tiếc chi ngày đã qua. Hiện tại luôn tươi thắm, với cõi lòng bao la. Các bạn đang nghe trên kênh YouTube Thiện Âm An Lạc. Chào mừng bạn đang đến với kênh Một Đời An Nhiên. Sau đây, mời bạn lắng nghe bài đọc Người biết cách đối diện. Cuộc đời ví như một vở kịch mà mỗi người phải luân phiên diễn rất nhiều vai. Từ vai con cái, anh chị em, người bạn đời đến cương vị làm bố mẹ. Hiểu rõ từng vai trò và linh hoạt dùng những tâm thế khác nhau để sống với những thân phận khác nhau sẽ khiến cho cuộc đời của bạn nhẹ nhàng hơn, dễ mở đường chào đón niềm vui và hạnh phúc hơn. 1. Đối diện với bố mẹ, hãy mở rộng tấm lòng. Bố mẹ đã cho chúng ta sự sống, mãi mãi là người quan tâm, yêu thương chúng ta vô điều kiện nhất. Đừng bực bội với tuổi già hoặc tính hay càu nhàu của bố mẹ. Hãy tâm sự với bố mẹ những phiền não trong lòng bạn, rồi bạn sẽ nhận ra rằng kinh nghiệm sống và những lời khuyên của họ sẽ giúp bạn mở rộng tầm nhìn. 2. Đối diện với con cái, đừng đóng khung trong luật lệ. Với bậc làm bố mẹ, sự uy nghiêm và yêu thương phải song hành mới nuôi dạy con hiệu quả. Đối với những hành vi xấu của con, bạn kiên quyết nói không. Nhưng mặt khác, bạn cần trò chuyện với con một cách bình đẳng.
Hãy để con có sự lựa chọn, chứ không phải lúc nào cũng tuân theo khuôn khổ cứng nhắc mà ta đặt ra. Chẳng hạn câu nói bây giờ con đi ngủ hay 10 phút nữa mới ngủ sẽ hiệu quả hơn câu mệnh lệnh bố, mẹ bảo đi ngủ ngay. 3. Đối diện với bạn đời, hãy thể hiện sự yếu đuối. Gia đình không phải là nơi tranh cao thấp, quyền lực, cũng không phải là cái thùng rác để trút mọi buồn bực. Mái ấm cần được vun đắp bằng tình cảm dịu dàng và thái độ tôn trọng nhau. Khi bạn mệt, hãy thể hiện sự yếu đuối trước nửa kia. Hãy chia sẻ áp lực, uất ức của bạn để nửa kia biết rằng bạn cần được thấu hiểu và an ủi. Làm được như thế, cả hai sẽ ngày càng quan tâm, yêu thương nhau. 4. Đối với công việc, hãy chấp nhận thử thách. Làm việc là một vai trò mang tính chất lý tính, trưởng thành. Vì vậy, chúng ta không thể lựa chọn nhiệm vụ, công việc theo sự yêu ghét của bản thân. Ở môi trường làm việc nào, mỗi người đều cần phải chấp nhận khó khăn, sẵn sàng học hỏi, cầu tiến, dung hòa với mọi người và rèn luyện mình ngày càng tốt hơn. 5. Đối với bạn bè, hãy thả lỏng hoàn toàn. Mỗi chúng ta đều có vài người bạn thân thiết. Trước mặt họ, bạn không cần phải che đậy những muộn phiền của mình hay giả vờ mạnh mẽ. Những lúc tâm trạng không vui hoặc gặp khó khăn, hãy hẹn gặp vài người bạn hoặc gọi điện thoại trò chuyện. Chia sẻ với nhau những nỗi vui buồn trong cuộc sống sẽ giúp cho hai bên tăng thêm cảm giác được quan tâm và ủng hộ. 6. Đối với chính mình, hãy tháo mặt nạ ra. Trong lòng mỗi người đều có chỗ yếu đuối. Nếu nội tâm của bạn không được bạn quan tâm, thì sự vui vẻ cũng chỉ là vẻ bề ngoài mà thôi. Quan tâm và yêu bản thân chính là sự tiếp sức cho tâm hồn. Khi bạn mệt mỏi, phiền muộn, thay vì cố gắng gượng cười với mọi người, hãy tự cho mình một khoảng lặng tạm thời. Hãy tháo mặt nạ ra để tĩnh tâm lại. Đời ngắn lắm, cầm tay nhau chưa đủ. Nói làm chi, lời chia cách vực sâu. Hắt hơi thở là tạ từ cuộc lữ. Dẫu muốn tìm, chẳng dễ gặp nhau đâu. Ngày ngắn lắm, chưa cười đêm đã xuống. Sao ta hoài ước muốn chuyện sương tan. Sao chỉ thấy ngày mai là hạnh phúc, còn bây giờ để phai úa thời gian. Em dẫu biết đời chẳng chi thường tại, sao vẫn buồn ngây dại giữa hư hao. Khi sân khấu tấm màn nhung khép lại, kiếp huy hoàng lộng lẫy cũng chim bao. Đời ngắn ngủi, sao lời thương chưa nói. Ngại ngần chi, người đang rủ nhau đi. Ai khóc ngất tiễn ai vào mộ địa, bởi niềm thương giấu nhẹm lúc đương thị. Đời quá ngắn, thương nhau còn chưa đủ. Bận lòng chi, bao oán hận bâng quơ. Ta cười bóng trong gương cười trở lại. Lòng yêu thương thành biển rộng vô bờ. Đời người, nói dài cũng không quá dài, nói ngắn cũng không thật ngắn. Được sống một ngày chính là có phúc. Hãy trân quý từng phút giây, bởi thời gian một khi trôi đi sẽ không bao giờ trở lại. Làm người không cần thiết tự cho mình là đúng. Trái đất một khi chuyển động thì ai ai cũng phải chuyển động theo. Từ xưa đến nay, người làm càng đều không có kết cục tốt đẹp. Cho nên, dù có khả năng, cũng nhất định phải bảo trì sự khiêm tốn, đúng mực. Làm thật tốt công việc của mình. Nếu là vàng thì tất sẽ lấp lánh ánh quang. Phiền não
cũng đừng quên nở nụ cười. Gấp gáp cũng nhất định phải chú ý ngữ khí. Gian khổ cũng đừng quên kiên trì nhẫn nại. Mệt mỏi cũng không được quên phải yêu lấy bản thân mình. Cuộc sống đơn giản là cuộc sống hạnh phúc nhất. Làm người biết đủ thường vui, rộng lượng tha thứ. Sự tình gì cũng không thể nghĩ quá phức tạp. Tâm mang nặng nhiều thứ, ắt sẽ mệt mỏi. Đối với trí nhớ cần định kỳ xóa bỏ, đem những người và sự tình không thoải mái trong lòng xóa cho sạch hết. Con người có thể sống được một ngày chính là đã có phúc một ngày, cần quý trọng. Đời người ngắn ngủi mấy chục năm, đừng để bản thân mình phải ân hận tiếc nuối. Mặt trời mọc hướng đông, lặn hướng tây. Buồn cũng hết một ngày, mà vui cũng hết một ngày. Không để tâm vào những chuyện vụn vặt, thân tâm đều không thoải mái. Có một số việc nếu biết nhẹ nhàng buông xuống, ta sẽ thấy thoải mái. Có một số người nhớ kỹ nhớ sâu, chưa hẳn đã là hạnh phúc. Có chút đau khổ, xem nhẹ chúng, rốt cuộc cũng chỉ là giúp ta tôi luyện. Đường đời nhấp nhô, rèn luyện cho bản thân một phần ôn hòa. Mưa gió cuộc đời giúp bản thân giữ được nụ cười tươi. Cuộc sống chính là thông cảm cùng thấu hiểu, mang vui vẻ đặt ở trong lòng, lặng lặng hòa tan, chậm rãi khuếch tán. Nhân sinh không có nếu như, chỉ có kết quả. Quá khứ không thể tìm lại, mà nếu có thể trở lại thì nhất định không còn hoàn mỹ. Những thứ thuộc về người khác, bạn không cần hâm mộ, vì chỉ cần cố gắng bạn cũng sẽ đạt được. Những thứ mình có, bạn không cần khoe khoang, vì những thứ đó người khác nỗ lực cũng có thể đạt được. Thêm một chút vui vẻ, bớt một chút ưu phiền. Bất luận giàu hay nghèo, địa vị cao hay thấp, tri thức nông hay sâu, chỉ cần mỗi ngày vui vẻ mỉm cười, mệt mỏi coi như không. Có đôi khi niềm hạnh phúc giữ tâm hồn ta dịu dàng, và lắm khi lòng nhẫn nhục giúp đời ta được bình an. Có khi gặp nhiều nghịch cảnh giúp ta mạnh mẽ kiên cường, đối diện muộn phiền bất hạnh khiến lòng thêm lớn hiểu thương. Có khi công thành hiển đạt giúp mình hưng phấn tự tin, đôi khi bị đời phụ bạc thương người lẻ bóng chênh vênh. Lắm khi đường đời thất bại giữ mình nhẫn nại khiêm cung, bao lần thương đau nếm trải để lòng độ lượng không cùng. Hãy cảm ơn những mùa đông thấu hiểu tình người ấm lạnh, tạ ơn những lúc hạ nồng có hạt mưa về lấp lánh. Thuận nghịch vốn nơi trần cảnh, chớ để lòng bị đóng khung. Giữa vô thường ngồi tĩnh tại, nụ cười trải đến vô chung. Có 3 người công nhân đang xây một bức tường. Một người đi ngang qua hỏi: "Các anh đang làm gì vậy?" Người thứ nhất trả lời: "Anh không nhìn thấy sao? Xây tường chứ làm gì nữa." Người thứ hai trả lời: "Chúng tôi đang xây dựng một cao ốc." Người thứ ba trả lời: "Chúng tôi đang xây dựng một thành phố mới." 10 năm sau, người thứ nhất đang xây dựng một bức tường khác ở một công trình mới. Người thứ hai làm kỹ sư xây dựng đang ngồi ở văn phòng thiết kế công trình. Người thứ ba chính là ông chủ của 2 người kia. Đều là 3 người làm chung một công việc, nhưng tâm thái khác nhau sẽ quyết định vị trí của mình khác nhau. Người không ngừng chiến thắng chính bản thân mình
thì sẽ không ngừng vươn lên. Duy trì tâm thái lạc quan sẽ quyết định được chất lượng cuộc sống tương lai của bạn. Người càng lạc quan thì thân thể càng khỏe mạnh, tinh thần càng sảng khoái, chất lượng cuộc sống cũng nhờ vậy mà càng nâng cao. Ai cũng chỉ có 24 tiếng mỗi ngày, nhưng người thành công là người an bài tốt nhất thời gian mình cần. Người thất bại là những người luôn miệng kêu tôi không có thời gian. Thế giới này luôn công bằng, thành hay bại đều do chính mình lựa chọn. Giả dụ ngày mai tôi bỏ tôi, dù bao mộng ước vẫn đầy vơi, tôi sẽ đi trong niềm thanh thản hay ngoảnh nhìn sâu lệ tiếc đời. Giả dụ ngày mai phải tạ từ, một đời gom góp những riêng tư, tôi mang theo tất hay nhường lại, giấu tận đáy lòng bao luyến lưu. Giả dụ ngày mai tôi bỏ mình, yên bình phúc lạc với lời kinh, hay ra đi giữa nghìn thương hận, giữa những giằng co mé tử sinh. Tôi biết ngày mai nếu vắng tôi, vận hồng vẫn rạng, vẫn mây trôi, vẫn tiếng trẻ thơ cười trong trẻo, tôi nghĩa gì đâu giữa cuộc đời. Nếu thật ngày mai sẽ ngủ say, thì nay tôi sống thế nào đây? Lời thương xin nói thay thù hận, hay vẫn ngập lòng chuyện đắng cay? Tôi biết trần gian một giấc mơ, mà vẫn tranh giành đến xác xơ. Cố vớt trăng vàng trên bến mộng, mấy độ trầm luân tiếp dài khờ. Ví dụ ngày mai tôi bước xa, bàn tay quen nắm có buông ra, còn hơn thiên hạ từng câu nói, bao nỗi căm hận quên thứ tha. Nếu thật ngày mai tôi bỏ đời, chiều nay ngồi nhẹ ngắm mây trôi, niềm thương xin gửi cùng đây đó, nguyện chỉ mang theo những nụ cười. Tôi như đã đến, chưa từng đến, thì đời đâu rớt lệ chia phôi. Hôm nào gặp gỡ, chưa từng hẹn, đi chẳng ai chờ, có thế thôi. Phóng viên nổi tiếng Sydney Harris và một người bạn dừng chân mua tạp chí ở một quầy bán báo. Mua xong, người bạn rất lịch sự nói lời cảm ơn, nhưng người chủ quầy báo mặt lạnh như tiền, không thèm mở miệng đáp lại một tiếng. Hai người rời quầy báo, tiếp tục đi về phía trước. Sydney Harris hỏi bạn: ông chủ đó thái độ kỳ quái quá phải không? Cứ tối đến là anh ta lại như vậy. Người bạn đáp lại: vậy sao bạn lại đối xử tử tế với ông ta chứ? Sydney Harris hỏi tiếp: tại sao tôi phải để ông ta quyết định hành vi của tôi chứ? Người bạn trả lời: trong tâm mỗi người luôn có một chiếc chìa khóa của niềm vui, nhưng nhiều người đã không biết tự nắm giữ nó, mà đem trao nó cho người khác. Một người phụ nữ thường than phiền trách móc: tôi sống rất buồn khổ vì chồng tôi thường vắng nhà. Cô ấy đã đặt chìa khóa niềm vui của mình vào tay chồng. Một người mẹ nói: con trai tôi không biết nghe lời, khiến tôi thường xuyên nổi giận. Bà đã trao chìa khóa niềm vui của mình vào tay con trai. Một người trung niên thở dài: sếp không thăng chức cho tôi, làm tinh thần tôi sa sút. Anh ta đã nhét chìa khóa niềm vui của cuộc đời mình vào tay vị ông chủ kia. Bà cụ kia than thở: còn dâu tôi không hiếu thuận, cuộc đời tôi sao mà khổ. Một thanh niên trẻ từ tiệm sách bước ra la lên: thái độ phục vụ của ông chủ đó thật đáng ghét. Những người này đều có một quyết định giống như nhau, đó là để người khác chế ngự tình cảm của mình.
Lúc chúng ta cho phép người khác điều khiển và chế ngự tinh thần của chúng ta có cảm giác mình là người bị hại, không biết làm gì ngoài trách móc và căm giận người kia. Đó là lựa chọn duy nhất của chúng ta. Khi trách móc người khác, ta truyền đi thông điệp: tôi khổ như vậy là do anh, do chị, do con. Và anh, chị, con phải chịu trách nhiệm về nỗi khổ này của tôi. Lúc đó, chúng ta phó thác cho những người khác trọng trách phải làm ta vui. Chúng ta dường như thừa nhận rằng mình không có khả năng làm chủ mình, mà chỉ có thể nhờ ai đó sắp đặt và chi phối. Những người như vậy thường khiến nhiều người không muốn tiếp xúc, gần gũi. Lý do đơn giản là bởi khi nhìn thấy họ, mọi người chỉ thấy toàn sự trách móc, giận hờn. Một người biết nắm chắc chìa khóa niềm vui của mình thì sẽ không đợi chờ người khác làm cho mình vui, mà ngược lại, họ còn có khả năng đem niềm vui đến cho người khác. Tinh thần người đó ổn định, biết tự chịu trách nhiệm, không đổ lỗi cho người khác, biết làm chủ xúc cảm và biết tự tạo ra niềm vui, biết giữ gìn niềm vui cho chính mình. Thế nên, người đó luôn thảnh thơi, vui vẻ trong công việc lẫn cuộc sống, không bị áp lực từ người khác. Lần nọ, một người hỏi đất: đất sống với nhau thế nào? Chúng tôi bao hàm chấp nhận, tô bồi xây đắp cho nhau. Lần kia người hỏi rừng cây: cây sống làm sao với bạn? Chúng tôi vui mọc sum vầy, chở che nhau cùng hoạn nạn. Người hỏi mây trời phiêu lãng: thế nào bay lượn cùng nhau? Chúng tôi lòng không giới hạn, tan vào nhau thuở ban đầu. Rồi người hỏi thầm lá cỏ: chung sống bạn bè ra sao? Mặt đất đang xen nương tựa, chia từng sương nắng gửi trao. Hỏi dòng sông xuôi năm tháng: thế nào nước nhịp nhàng trôi? Chúng tôi quyện hòa nhau chảy, dù khi sóng dập gió dội. Rồi người gạn hỏi từng người: với nhau thế nào ta sống? Không ai một tiếng trả lời, những pho tượng cười di động. Đời còn dẫm nhau mà sống, người còn nặng những niềm riêng. Vì ngỡ kiếp đời miên viện, tình người đạo đức xô nghiêng. Người về thương người nhỏ lệ, cúi mình lạy khắp thiên nhiên. Cuộc sống của mỗi con người cũng giống như một cuốn sách vậy. Có trang buồn, có trang vui, có trang đau khổ, có trang hạnh phúc. Bạn hãy mạnh mẽ lên, mỗi ngày lật một trang. Nếu trang nào cũng giống nhau thì cuốn sách chẳng có gì thú vị cả. Phải có trang này, trang kia thì cung bậc cảm xúc của ta mới phát huy được hết khả năng của nó. Trải qua đau khổ, ta sẽ biết trân trọng hạnh phúc hơn. Cuộc đời gặp gỡ hay ly tan đều là nhân duyên. Thuận theo đó mà được yên ổn chính là điều tốt đẹp nhất. Lúc nhỏ, hạnh phúc là chuyện rất đơn giản. Lớn lên rồi, có thể sống giản đơn mới là hạnh phúc. Để không uổng công đến đây một đời, hãy làm việc thiện và yêu thích những gì lành thiện. Vì điều thiện luôn mang lại hạnh phúc cho chính bạn và cho tha nhân. Con người thông thường khi sắp chạm tới hạnh phúc thì hân hoan phấn khởi, nhưng đạt được rồi thì lại lo lắng, bất an. Cuộc đời không có gì là tuyệt đối, mà luôn có sự bù trừ. Nếu bạn có được càng nhiều thì trách nhiệm kèm theo sẽ càng lớn. Đời người như mặt trời, có lúc rất sáng, đôi khi lại tối đen. Nhân sinh
rốt cuộc chỉ có 2,5 phút thời gian. 1 phút để mỉm cười, 1 phút để thở dài, và nửa phút để thương yêu. Đời người không dài không ngắn, đáng trân trọng thì nên giữ gìn, cần bỏ đi thì hãy buông tay. Có một số người ta quên không được là do không nợ. Một số khác ta nhất định phải quên đi vì không đáng nhớ. Đừng quá tin tưởng vào mắt mình, vì có khi những gì bạn nhìn thấy là những điều đang mong muốn, còn những thứ không thích đã bị bạn lướt qua. Chúng ta đều nghĩ rằng mình làm chủ cuộc đời này, mà quên mất cuộc sống vốn phải cần rất nhiều người phối hợp. Bất luận hôm nay gặp bao nhiêu khó khăn, bạn hãy cứ vững tin rằng chỉ có hôm qua là không thể trở lại, còn ngày mai chắc chắn sẽ đến. Xin sống nửa đời về sau. 1. Nửa đời về sau, hãy học được cách trầm tĩnh. Có đôi khi bị người khác hiểu lầm, ta đừng tranh luận. Trong cuộc sống, có rất nhiều chuyện đúng sai khó có thể nói rõ ràng, thậm chí căn bản là không có hoàn toàn đúng hay hoàn toàn sai. 2. Nửa đời về sau, hãy học cách cúi mình. Bạn bất đồng ý kiến với con cái, nói chuyện mâu thuẫn với bạn bè, những điều này cũng không sao cả. Bạn có thể làm công việc nhà nào đó như lau nhà, giặt giũ. Trong lúc lao động, bạn sẽ nhận ra tâm trạng và suy nghĩ của mình dần lắng xuống. 3. Nửa đời về sau, hãy đừng cảm thấy hối hận. Cuộc đời là một con đường dài với vô số ngã rẽ, và ta luôn phải lựa chọn không ngừng. Không có cơ hội nào lặp lại. Lựa chọn rồi thì đừng hối hận. Có khi do duyên, do nghiệp đã thôi thúc khiến mình đã chọn lựa và gắn bó với những gì mình đã chọn. 4. Nửa đời về sau, hãy giữ gìn sự đơn thuần. Suy nghĩ quá nhiều chỉ khiến cho cuộc sống thêm phức tạp. Sống đơn thuần thật ra chính là một ân huệ mà trời cao ban cho chúng ta. Hãy biết cảm nhận mùi thơm của đồ ăn, nhận ra niềm vui của vận động, cùng bạn bè vui vẻ chuyện trò. 5. Nửa đời về sau, hãy trở nên bình thản. Con người đến độ tuổi nào đó, tự nhiên không còn thích những gì ồn ào náo nhiệt. Tâm thái bình thản giúp cơ thể khỏe mạnh, kéo dài tuổi thọ. Không quan trọng đời sống vật chất của ta dư dả hay bần cùng, chỉ cần nội tâm bình thản, chính là ta đang sống một cuộc đời hạnh phúc. 6. Nửa đời về sau, đôi lúc hãy ngờ nghệch một chút. Có những chuyện cần hờ hững thì hờ hững. Điều gì không làm rõ được thì không cần làm rõ. Người nào cần lướt qua thì cứ lướt qua. Nếu chỉ biết nhớ không biết quên, chỉ biết tính toán mà không biết cho qua, chỉ biết khôn khéo mà lại không biết vụng về, thì cuộc sống của chúng ta sẽ luôn nặng nề, phiền não. 8. Nửa đời về sau, hãy thỉnh thoảng buông xả bản thân. Mỗi ngày ăn trái cây, rau quả, thực phẩm lành mạnh. Đừng cố thỏa mãn những thèm muốn ăn uống. Vì thân thể phì nhiêu trong tuổi xế chiều thì ta sẽ đi đứng nặng nhọc biết bao nhiêu. Tuy nhiên, cũng không nên quá gò ép bản thân mình trong chuyện ăn uống. Thưởng thức mọi hương vị của cuộc sống trong sự chừng mực, ta sẽ thấy tâm hồn và thể xác thanh tao hơn. 8. Nửa đời về sau, hãy thường xuyên chúc phúc cho người khác. Chúng ta đối đãi với người khác thế nào, họ cũng sẽ đối đãi với ta như vậy. Cho nên, hãy thường xuyên chúc phúc cho bạn bè, con cháu của mình,
Thậm chí với cả người xa lạ, ta cũng đừng tiếc một lời chúc phúc. Khi bạn làm cho người khác vui vẻ, bạn sẽ nhận ra rằng mình còn được dâng lên trong lòng dào dạt những niềm vui. Trước khi định nói điều gì, ta nên học hành nhu mì lắng nghe. Trước khi chỉ trích cười chê, ta nên nhìn lại tự phê phán mình. Trước khi nổi giận bất bình, ngồi nghe hơi thở, lặng nhìn tự tâm. Trước khi cầu nguyện âm thầm, nhủ lòng dung thứ, lỗi lầm tha nhân. Trước khi giọt nước mắt lăn, biết dừng chân kẻo ăn năn muộn màng. Trước khi tính chuyện đá vàng, mua dây về tự buộc ràng xem sao. Trước khi nói chuyện trời cao, xem đi dưới đất bước nào trông trên. Trước khi ước vọng nhìn lên, một lần ngó xuống có thêm thương đời. Trước khi mua sắm đua đòi, phải chăng cám dỗ gọi mời rủ rê. Trước khi hẹn ước nguyện thề, vẫn lòng xem có vẹn bề trước sau. Trước khi muốn bỏ cuộc mau, nhớ tâm nhiệt huyết buổi đầu dấn thân. Trước khi từ biệt dương trần, sống cho đi thể tri ân cuộc đời. Trước khi muốn thấy ai cười, đầu tiên hàm tiếu trên môi nở chào. Trước khi muốn nếm ngọt ngào, tình thương dâng hiến gửi trao thật thà. Trước khi muốn thoát ta bà, nhớ chân thành niệm Di Đà nhất tâm. Tâm ta bị nặng xuống và khổ đau tìm tới với ta, thường là vì ta thấy ai cũng xấu, cũng đáng nghi. Nhưng ta quên đi một điều hết sức quan trọng trong đời sống, rằng ta nghĩ xấu cho ai là tâm ta xấu trước, ta nghĩ tốt cho ai là tâm ta tốt trước. Ta chỉ có hạnh phúc và thoải mái, đầy nghị lực để sống, khi ta nghĩ được rằng mọi người chung quanh ta không ai xấu cả. Nếu có chăng, chỉ có cái tâm ta xấu, khi nó đang nghĩ xấu về một người khác, và ta biết rất rõ rằng người kia xấu vì họ chưa có đủ điều kiện để biểu hiện cái tốt của họ ra đó thôi. Ta hãy thực tập nhìn vào những cái tốt của người để tâm ta có nhiều cơ hội đi lên. Ta thử thực tập một ngày, một tháng hay một năm, đừng thấy ai xấu cả. Thử xem tâm ta có nhẹ nhõm và thanh thoát hay không. Ta hãy phát tâm là một đốm lửa nhỏ giữa mùa đông, hay một giọt nước nhỏ giữa mùa hạ, để tâm ta có mặt trong tâm mọi người. Xa hơn thế, nếu không nhìn được cái tốt của người khác, thì ta nên tập nhìn mọi người với cái nhìn như thị, nghĩa là với cái nhìn như thể, như thế. Ánh nhìn càng đơn giản, thì tâm thái ta càng trở nên trong sáng, nhẹ nhàng. Điều này thoạt nghe đơn giản, nhưng để có cái nhìn như thế lại không hề giản đơn. Hễ chi một chiếc lá rơi, mùa thu vẫn cứ đẹp ngời nhân gian. Gió lây giàn mướp hoa vàng, lời ru mẹ vẫn nồng nàn mênh mông. Hễ chi một đóa xuân hồng, bình minh nở thắm, chiều trong phai tàn. Trong vườn còn huệ còn lan, người ta đâu chỉ ngó ngàng hồng thôi. Hễ chi một ánh sao rơi, bầu trời đêm vẫn tuyệt vời ngàn sao. Ánh sao liệm tắt phương nào, con đom đóm nhỏ tự hào sáng hơn. Hễ chi vắng mờ chợ buồn, người ta vẫn cứ bán buôn rộn ràng. Đầu thôn cuối xóm giữa làng, ai vì mợ vắng vội vàng hỏi thăm. Hễ chi thiếu một thẻ trầm, mà bàn thờ bụt lặng thầm khói hương.
Sự đi hóa độ hoàng dương, điệu ra tiếp khách thập phương thế thầy. Hễ chi con sáo xa bầy, mà đàn sáo nọ từ rầy lặng im. Có con nào nhọc bay tìm, còn chăng giọng hót trong tim bạn bè. Hễ chi trên lối khuya về, đèn đường vụt tắt nặng nề bước ai. Nắng khuya vằn vặt canh dài, không đèn còn ánh trăng cài ngõ đêm. Hễ chi một phận đời riêng, buông hơi nằm xuống mà nghiêng đất trời. Thiếu ta đời cũng vậy thôi, ta là hạt bụi giữa đời bao la. Trời về khuya thấm lạnh, sương hương khói nhạt, êm đềm tâm lắng động. Tôi một mình một bóng, lơ lửng nhìn vầng trăng, phảng phất tự hỏi: rồi đây trăng ở phương nào? Ánh sao mai cứ lung linh thấp thoáng giữa vầng trời. Tôi thấy mình nhỏ nhoi, cô liêu hun hút. Đâu đây vọng lại bài thơ của Trần Tử Ngang mà quên cả nguyên văn, chỉ nhớ qua lời dịch của thầy Nhất Hạnh. Ai người trước đã qua, ai người sau chưa đến. Nghĩ trời đất vô cùng, một mình tuôn giọt lệ. Có lẽ đi qua cuộc đời, không ai thấm cái buồn như Trần Tử Ngang. Buồn bởi cái vô thủy vô chung, vô cùng vô tận của thời gian, mà kiếp người quá ngắn quá vô thường. Nay có, mai không, đến đi nào lưu giống. Những người đã ra đi vĩnh viễn không trở lại bao giờ, cũng không còn ồn ào náo động, không còn ước mơ và hy vọng như chúng ta còn sống hôm nay. Đọc hai câu thơ đầu, nghĩ đến phận mình rất nhỏ. Người trước thì qua rồi, người sau thì không biết là ai. Người hiện tại thì cứ theo dòng đời sinh diệt, trầm luân, vui buồn trong ngũ dục. Nhẩm bài thơ từng chữ, từng vần, từng lời, từng điệu chậm rãi, khẽ vừa đủ mình nghe, cho sóng âm truyền thơ ngung ngút mây ngàn, rã tan cõi không hư. Ý thơ vọng xuống thăm thẳm tuyệt mù, đem giọt thời gian rơi vào triền đá nặng, làm rung rẩy khóm lau già. Nghĩa thơ rót vào tay tôi, rồi trong tâm khảm, một dòng chảy liên tục của A Tăng Kỳ nhân duyên, của vô minh duyên hạnh, hành duyên thức, thức duyên danh sắc duyên lục nhập duyên xuất, cho đến thọ, ái, thủ, hữu, sanh, lão, tử, được sắp xếp theo quy trình mà hễ tâm giấy khởi là sắc vọng động. Tôi vọng động nên mới bị lực trái đất cuốn vào hố thẳm của nẻo về im lặng. Từ đấy thấy đời như cánh chim nhạn bay qua dòng nước, bóng hiện khi nhạn bay qua, nhưng qua rồi nhạn đâu lưu dấu, chỉ còn âm thanh vẫn lãng đãng xa xa. Nhạn quá trường không, mây ngàn tan tác, người trước đâu còn, sau những lối mòn treo leo thi thoại đương phảng phất. Rộng ràng, hư tâm, giọt mực cũ, tôi lấy ý chẻ câu thơ. Vắng lặng, giấc mộng không màu, tôi tỏ người xưa. Người xưa để lại một tấm lòng đơn sơ, gọi là chúc gieo duyên với người sau, để người sau chớ vội quên mình. Ít nhất với một người mong đốt hương tưởng niệm nghìn xưa. Nguyện Du. Nắng dần trên đá phân kinh, không biết hơn 300 năm sau, dương thế có còn ai nhớ đến mình không? Đây là gõ cửa trái tim, không lưu dấu mà đã lưu dấu, không để lại mà đã để lại. Là thực, là tâm, là hư ảo, là có không, là thuyết biện chứng. Cũng vậy, trước và sau chỉ một, ải vô môn. Chuông chùa khua nhẹ từ lúc nãy,
Vẫn vầng trăng, trăng lạnh cô đơn, chiếc lá xa mùa nhuộm trắng, vạt gầy còn ngon giấc đêm đông. Hương đêm tinh khiết huyền nhiệm, ngưng tụ vào điểm không tịch tỉnh, kéo dài sự có mặt của thế giới hiện tượng. Tiếng gõ mõ của nhà sư thấp thoáng câu kinh cầu lạy Bụt mà tôi nghe từng nhịp chậm rõ ràng. Giọng lúc trầm, lúc bổng, thật thanh thoát. Nhĩ thời Thế Tôn, tùng nhục kế trung, giọng bá bảo quan, quan trung giọng xuất, thiên diệp bảo liên, hữu hóa Như Lai, tọa bảo hoa trung, đảnh phóng thập đạo, bá bảo quang minh, nhất nhất quang minh, giai biến thị hiện, thập hằng hạ sa, kim cang mật tích, kình sơn trì sử, biến hư không giới, đại chúng ngưỡng quan, uy ái kim bảo, cầu Phật ai hữu, nhất tâm thính Phật, vô kiến đảnh tướng, phóng quang Như Lai, tuyên thuyết thần chú. Nhịp mõ đều như thủy triều êm đềm buổi mai, sóng lượng trầm hùng, đầy uy, mạnh mẽ như tiếng gầm sư tử. Nghe nhất tâm, cảm động. Thầy A Nan vì muốn thành Bụt, muốn độ cho tất cả chúng sinh hết khổ, muốn báo đáp công ơn cao dày của Bụt, nên thỉnh Bụt chứng minh cho lòng thệ nguyện và mong được nghe lời chỉ dạy của Bụt. Từ trong nhục kế trên đỉnh đầu, Đức Bụt phóng ra luồng hào quang và tuyên thuyết thần chú lăng nghiêm. Tôi mường tượng, thầm chắp hai tay, hướng lên ngàn tinh tú cầu nguyện cho bao nghiệp chướng được tiêu tan, cho bản ngã tự ngã thôi còn, để tâm tư nhẹ nhõm, để vượt thoát trầm luân. Tôi hiểu tại sao 49 năm thuyết pháp, rốt cuộc Bụt tuyên bố: ta chưa từng nói lời nào. Và cả đời Khổng Tử, trời đất có nói gì đâu. Đến Lão Tử với Đạo Đức Kinh, ta mới sinh ra đã có gì đâu. Tất cả đều phủ định, chối bỏ, không trụ vào bất cứ thứ gì. Vì trụ vào là kẹt, mà hễ trụ vào cái gì dễ sụp đổ thì mình cũng dễ sụp đổ. Tâm quá khứ làm sao nắm được tâm vị lai? Thành, trụ, hoại, không là quy luật. Bụt không nói tức là nói nhưng không kẹt. Cho nên thuyết rất nhiều, nhưng mọi người hiểu chẳng bao nhiêu. Một hôm Bụt trú ở Kosambi, tại rừng Simsapa. Người cầm trong tay nắm lá rồi hỏi các đệ tử: lá trong tay ta nhiều hơn hay là lá trong rừng nhiều hơn? Các đệ tử đáp: thưa, lá trong rừng nhiều hơn. Bụt dạy: cũng vậy, cái biết của ta rất nhiều, nhưng đem ra dạy thì lại rất ít. Ta không đem dạy bởi những cái ấy không có giúp ích gì cho sự giải thoát. Ta chỉ dạy về sự khổ, nguyên nhân của khổ, cảnh giới diệt khổ và con đường đi đến diệt khổ, vì chúng có thể đưa đến an tịnh và giải thoát. Thế giới phương Tây, từ Husserl của hiện tượng luận đến Heidegger, bản thể luận, đều có ngôn ngữ phá chấp, mà ngôn ngữ là những hệ thống cơ cấu, phạm trù trung gian cần thiết cho sự liên lạc hiểu biết, nhưng cũng là một chướng ngại trói buộc, là nguyên nhân của kiến chấp đối với người đi tìm chân lý. Phải hiểu ngôn ngữ như ngón tay chỉ mặt trăng. Trong kinh Potthapada, Bụt đã nói: những tiếng ấy chỉ là những danh từ thế gian, ngôn ngữ thế gian, kỹ pháp thế gian. Như Lai dùng chúng, nhưng không có chấp trước chúng. Cho nên, từ khi chứng đạo đến lúc nhập Niết Bàn, ròng rã 21 ngày liền thuyết kinh Hoa Nghiêm, 12 năm thuyết kinh A Hàm, 8 năm thuyết kinh Phương Đẳng, 22 năm thuyết kinh Bát Nhã. Trước sau gồm hơn 300 pháp hội giảng kinh, nhưng rốt cuộc ta chưa từng thuyết lời nào. Nói cũng kẹt, không nói cũng kẹt. Là
Đạo khả đạo phi thường đạo, là ưng vô sở trụ nhi sanh kỳ tâm. 7 thái độ của người biết sống. 1. Suy nghĩ tích cực. Suy nghĩ định hình con người chúng ta, tức ta nghĩ mình thế nào thì ta sẽ như thế ấy. Bạn nghĩ bạn vô dụng, chắc chắn bạn sẽ không bao giờ làm nên trò trống gì, vì bạn chẳng thèm hành động. Bạn nghĩ bạn thông minh, dĩ nhiên bạn sẽ thông minh, vì tự bản thân sẽ biết cách tạo nên điều đó. Chỉ cần suy nghĩ tích cực, mọi chuyện sẽ tốt đẹp thôi. Cuộc sống sẽ ít buồn phiền, vì lúc nào bạn cũng cố biến mọi thứ bạn gặp phải trong cuộc sống thành niềm vui riêng cho bản thân. 2. Thấu hiểu bản thân. Biết người tức là thông minh, biết mình tức là giác ngộ. Chiến thắng bản thân còn có ý nghĩa hơn là chiến thắng cả ngàn trận đánh. Đó là một bài học sâu sắc mà ai cũng cần biết. Tự chinh phục tâm của mình chính là ải lớn nhất mà con người phải trải qua. Do đó, chúng ta nên tập thiền định để hiểu bản thân, biết được bản thân thích gì và cần làm gì để thỏa mãn những điều mình thích, chính là cách giúp bạn sống vui hơn mỗi ngày. 3. Thay thế đố kỵ bằng ngưỡng mộ. Còn đố kỵ với thành công của người khác thì tâm bạn sẽ còn buồn phiền. Thay vào đó, hãy đón nhận sự thành công của người khác bằng sự ngưỡng mộ. Tâm bình thản sẽ giúp bạn có thể lấy cái tốt của người khác làm gương cho mình, từ đó có động lực phấn đấu. Đố kỵ chỉ làm lòng ta bị vấy bẩn, thậm chí tự khiến mình biến chất, trở thành người chuyên làm những hành động xấu xa mà ngay cả chính mình cũng không ngờ tới. 4. Tìm kiếm sự thanh tịnh ngay trong tâm. Cả đời làm việc, đến cuối cùng chỉ muốn bản thân được an nhàn để hưởng thụ cuộc sống. Ta thường tìm kiếm sự thanh tịnh ở bên ngoài, mà không hay biết rằng sự thanh tịnh thật ra nằm ở trong tâm ta. Nếu tâm ta bớt tham sân si, bớt ganh đua ghen ghét, tự khắc sẽ cảm thấy tâm hồn thật thanh thản, thấy cuộc sống bỗng nhẹ nhàng làm sao. 5. Làm chủ cơn giận. Tức giận chỉ là một cục than hồng có thể làm đau người khác, nhưng người bị bỏng đầu tiên chính là bản thân bạn. Sẽ có lúc bạn cáu gắt với mọi người, nhưng bạn đâu ngờ điều đó lại làm hại chính bản thân mình. Đừng bao giờ nói bất kỳ câu gì khi bạn tức giận, bởi giận quá mất khôn. Dễ nói ra những lời nặng nề làm tổn thương người khác, làm đổ vỡ những mối quan hệ. 6. Nhân từ với tất thảy mọi người. Người biết sống luôn nhẹ nhàng với trẻ con, yêu thương người già, đồng cảm với người cùng khổ, nhân từ với người yếu thế và người lầm lỗi. Một lúc nào đó trong đời, bạn sẽ rơi vào những hoàn cảnh đó. Thế nên, hãy biết động lòng trắc ẩn với mọi người từ hôm nay. Ai cũng có nỗi khổ riêng, có người chịu khổ nhiều, có người chịu khổ ít. Chỉ có họ mới thấu. Hãy sống nhân từ để yêu thương, đồng cảm với họ. Khi luôn nhìn người khác bằng con mắt nhân từ, đời bạn sẽ luôn đẹp, mọi thứ đều hoàn hảo. Tâm can bạn sẽ thanh lọc bởi những hành động tốt đẹp bạn dành cho người khác. 7. Tùy duyên. Người biết sống thường để mọi thứ tùy duyên. Cái gì của mình thì nó sẽ thuộc về mình, còn cái gì không phải thì nó mãi mãi sẽ không bao giờ thuộc về mình. Vì vậy, nếu muốn nắm bắt gì đó, đặc biệt là tình yêu, thì hãy để tùy duyên. Bạn có thể cố gắng theo đuổi những điều mình muốn, nhưng có lúc bạn phải biết buông bỏ nếu mọi chuyện đã quá giới hạn và không còn khả năng cố gắng. Cứ nắm giữ chỉ làm bạn đau khổ rồi vấn vương. Muộn phiền sẽ là điều không thể né tránh. Tâm sẽ nhẹ nhàng
nếu bạn để mọi thứ tùy duyên. Đó là cách để bạn có thể dễ dàng chấp nhận cuộc sống hơn. Tình, tiền, danh, lợi nghìn năm, kiến bò miệng chén, kiếp tầm trói trăng. Ai chưa xuyên suốt hồng trần, thì thôi cứ tiếp đánh vần mộng mơ. Khi con sống dập bơ phờ, hoát nhiên đại ngộ, bên bờ khổ vui. Miệng lưỡi thiên hạ. Có rất nhiều người luôn cho họ cái quyền được phán xét chúng ta. Phán xét một cách thoải mái, phán xét một cách chắc nịch, như thể họ luôn ở trong cuộc đời của chúng ta từng phút từng giây chứ chẳng đùa. Nhiều người mất tâm mất tích như một ngọn gió chẳng kịp thổi ngang qua cuộc đời ta. Nhưng khi họ nói đến ta, họ luôn cho mình cái quyền như thể họ là người tài giỏi, đủ tầm nhìn để biết ta là người như thế nào. Và có lẽ họ cũng cho họ được quyền sống chung với ta, cùng ta nếm trải hết những thương đau, nên hiểu ta được nhiều đến mức như thế chăng? Nhiều người thậm chí chưa từng gặp mặt ta dù chỉ một lần. Họ nghe những người bên cạnh nói những điều không tốt về ta. Họ cũng cho rằng đó là đúng. Vì bạn tao nói mày xấu nên mày chắc chắn là người xấu. Cuộc đời của mày vô cùng xấu xa, như cách người khác nói. Nhiều người khác còn cao siêu hơn. Họ không biết gì về ta, cũng không có bạn chung nào với ta. Cái này đối với ta, họ là người xa lạ hoàn toàn 1000%. Nhưng khi nghe câu chuyện về ta, họ thản nhiên bình luận, buông lời bêu rếu chúng ta, mà không một phút nhìn nhận lại những gì họ đang nói, những gì họ đang làm là đúng hay sai, nên hay không nên. Đừng thấy một người hay mỉm cười mà cho rằng họ không biết tổn thương là gì. Sai lầm. Đừng thấy một người im lặng cho qua những gì bạn nói sau lưng họ, nói sai sự thật về họ, mà cho rằng họ ngu ngốc, hèn nhát và yếu đuối. Sai lầm. Đừng thấy một người dễ dàng tha thứ cho bạn trước những tổn thương bạn gây ra cho họ, mà nghĩ rằng họ thiếu sâu sắc, nông cạn trong suy nghĩ, dễ dãi trong mọi vấn đề. Sai lầm. Người hay mỉm cười là những người đã trải qua nhiều biến cố. Đau khổ không nhất thiết phải than vãn, đau khổ không nhất thiết phải lúc nào cũng dùng nước mắt để phơi bày giữa thiên hạ này. Bão tố quá nhiều, thế nên họ cũng trở nên mạnh mẽ hơn. Mỉm cười là chuyện đơn giản, nhưng mỉm cười được sau tất cả những khổ đau là điều không phải ai cũng có thể làm được. Người lựa chọn im lặng đằng sau tất cả những lời đàm tiếu sai sự thật về mình, không phải họ sợ hãi, lại càng không phải họ chấp nhận mình đã sai. Người ta lựa chọn im lặng vì đã quá hiểu cuộc đời này lắm kẻ sân si, lắm kẻ thích bàn chuyện của người khác. Nếu một người thích đem chuyện của bạn ra để nói xấu bạn, thì bạn nói lại để làm gì? Đối với những kẻ thích dùng lời nói, thì cách tốt nhất là im lặng. Người trải qua nhiều biến cố lại càng muốn tránh xa thị phi. Kẻ thích thị phi thường tự tạo sóng gió cho chính cuộc đời mình. Người ta dễ dàng cho qua mọi chuyện, tha thứ những việc bạn đã làm, khiến người ta đau lòng chỉ đơn giản vì người ta cho rằng cuộc sống ai cũng có thể phạm lỗi và cần được tha thứ. Đừng lấy sự dễ dãi đó mà thử thách lòng kiên nhẫn họ dành cho bạn. Cuộc sống là vậy. Người hiểu được bạn thì dù bạn có như thế nào, họ cũng sẽ lựa chọn ở bên cạnh bạn. Người tốt với bạn thật sự thì cho dù ai nói gì với bạn, người ta cũng sẽ chỉ im lặng và cùng bạn vượt qua tất cả. Nói xấu người khác không làm cho bạn tốt đẹp lên. Nó chỉ chứng minh rằng tâm hồn bạn là người hẹp hòi như thế nào. Làm tổn thương một người qua những lời nói của mình chính là cách làm người khác hiểu nhanh nhất về nội tâm của bạn. Trước khi viết gì bêu rếu người khác, cần phải suy nghĩ thật kỹ. Mình viết như thế là đúng hay sai, là nên hay không nên.
Trước khi đặt điều nói xấu người này cùng những người khác, hãy dành thời gian nghĩ đến những lúc họ khó khăn. Bạn đang ở đâu? Có ở bên cạnh để cùng họ trải qua những ngày tháng đau đớn kia không? Nhân phẩm một người, tư cách một người không phải là thứ được nhận định qua câu chữ trên mạng, qua miệng lưỡi người khác và qua sự nhìn nhận đánh giá chủ quan của chúng ta. Mạng xã hội bây giờ nguy hiểm lắm. Mọi thứ đều có thể diễn ra nhanh chóng đến mức nhân phẩm của một người chỉ cần một vài câu nói trên mạng xã hội, một vài tấm ảnh được đăng, một vài bình luận công khai, vài chục lượt chia sẻ, kẻ miệng truyền miệng, tay truyền tay nhau mà nhào nặn thành một người xấu như họ mong muốn. Bản thân chúng ta, ai cũng có mặt tốt và mặt chưa tốt. Người dám nói đến những điều chưa tốt của bạn mới là bạn của bạn. Người dám khuyên nhủ bạn nên sửa chữa những gì còn thiếu sót mới chính là bạn của bạn. Nhiều người rất hả hê với việc nói xấu người khác, nhất là khi chưa kịp có đủ thời gian để tìm hiểu về cuộc đời của chúng ta. Cái đó chỉ minh chứng thêm cho sự đố kỵ và ganh tị của bản thân mình mà thôi. Nếu đã không hài lòng về nhau, thì nên im lặng kết thúc mọi thứ. Cuộc sống mỗi người là của mỗi người, không ai liên quan đến ai. Nếu đã không hài lòng về nhau, thì đừng làm người khác tổn thương, vì đừng ảo tưởng rằng người ta sẽ đau khổ bởi những gì bạn làm. Họ cũng có cuộc đời riêng để sống, và cũng không có nhiều thời gian tới mức để tâm đến bạn. Thiên hạ lắm kẻ cho mình là đúng, cho mình đủ tài giỏi, đủ thông minh để phán xét người khác. Nhưng rồi họ đâu biết rằng cuộc sống bình yên chính là cách chúng ta đối xử với những người xung quanh mình như thế nào. Bạn đối xử bình yên với những người xung quanh thì cái bạn nhận lại không chỉ có yên bình. Hơn ai hết, bạn sẽ thấy được mọi thứ đều tốt đẹp hơn rất nhiều lần. Bạn đối xử với mọi thứ xung quanh mình càng gai góc, càng hằn học, thì những thứ xung quanh bạn càng dễ dàng quay lưng với bạn bởi những lời nói đó. Cuộc sống luôn tồn tại sự thật, và khi bạn có được một cuộc sống luôn có sự thật thì đừng sợ miệng đời, đừng sợ những lời đàm tiếu. Mọi chuyện không sao, cứ sống vì mình không làm gì sai. Và miệng lưỡi thiên hạ cũng là thứ cần được trải nghiệm để bình yên, để tâm hồn chúng ta được rèn luyện nhiều hơn. Cuộc sống này chỉ cần mỉm cười mà sống tiếp, bỏ ngoài tai những thứ không hay ho và tha thứ cho những người biết ăn năn. Đó là tất cả những gì mà chúng ta có thể làm để tiếp tục sống.